ngồi xa vào ngày hôm nay em đi kể em nghe những câu chuyện vui em trải qua từ sáng đến giờ chờ ta đón em về như anh quá say đời khi đôi môi nghiêng kề bên nhà có xe hoa tươi xuân đôi ta như đóa hoa tulip ngọt màu nắng mới mai yên bình nhé em yêu ơi cùng nhau mình vừa sóng gió những mây lướt theo trên bầu trời. Hello, anh là có rất nhiều điều muốn nói với em có biết không ạ? 전화하지 마. Chị bà anh biết em nói là không muốn gặp anh nữa. Anh chỉ gọi để hỏi cơm hôm nay ăn chưa? Sao? Ăn rồi thì có hức canh chưa? Nếu rồi thì đã nhớ anh chưa? Em biết anh là thế mà đã thế. Em còn si, em còn nghịch, em còn trách làm chi. Anh biết anh như cục ghen trong mắt, bởi vì em chỉ có get for me. Baby nghe anh nói một lần được không? Tên anh hiện trên màn hình em có chụp không? Nếu em muốn ghét anh nói trước, đừng nói ghét anh ngoài kia cũng phải tốn gần chục năm. Vậy thì nếu em muốn đêm nay không ngủ, đừng gọi anh daddy, gọi anh ông chủ. Ngực câu mong thủ nhặt cây bút chì when I say you. If you see me calling, xin em không nhấn máy. Mà nếu như em lỡ nghe rồi thì cho anh xin nốt lần này âm im bạc. When you see me calling, xin em không nhấn máy. Cause when that Henny hit me thì cô boy cũng trở thành lầy. I'm talking about love, I'm talking about you, I'm talking about all the things you say you wanted us to do. I'm talking about Moet, Rose, Chardonnay khi cần có nghe. Oh yeah, you know me. Girl, you know I gotta keep it real right now. Anh có thói quen chia sẻ lá kêu bài nào. Anh không phải công cũng như thích tiêu xài hao. Nói mấy con bạn em nếu tụi mày giàu thì bạn trai của tụi nó đã là anh rồi. I know, baby, I'm an asshole. That's the shit though. Gặp vào mắt xanh thì phải biết như là học sinh tan học. Vì anh không